Kính thưa quý bà và anh chị em rất thân mến, quý vị biết tôi là Linh Mục Phêrô Trần Trọng Mỹ. Tôi đang đặt chân tới một cái địa điểm khác. Đây là ngầm ngay cái thành phố của Siem Reap, thuộc giáo phận Bát Tầm Bon. Và xin lỗi chú, đây là giáo xứ được mang tên gì chú? Dạ, giáo xứ của Siem Reap được mang tên là giáo xứ John. Giáo xứ John. Dạ, John Siem Reap. John tức là Thánh Gioan anh chị em, Thánh Gioan. Anh chị em rất thân mến, là tôi cảm thấy rất là sung sướng được đến phát gạo cho tất cả những anh chị em Việt Nam tại mảnh đất Campuchia này. Anh chị em biết cái số lượng người Việt Nam sống rải rác trên mảnh đất Campuchia này, nó mang một cái số rất là lớn đó. Và cái số dân của người Việt Nam sống trên đất Campuchia này không thua gì với những người gốc Campuchia sinh đẻ và lớn lên ở đây. Cho nên so với năm ngoái cho đến bây giờ, đây là địa điểm thứ 19 tôi được phát gạo tại mảnh đất Campuchia này. Nhưng đối với năm nay là 2013, đây là địa điểm thứ 7 mà tôi phát tại mảnh đất Campuchia dành cho những người Việt. Và cái số quà tiền thư mà hôm nay tôi phát là anh chị em nhìn thấy đó. Ở trong cái túi này thì gồm có 10 kg gạo, nửa ký bột ngọt, một chai nước tương và một ký muối đó, một ký muối đó. Và có nhiều anh chị em từ thiện cho mỗi nhà thêm một trái xoài trong chỗ này nữa. Đó. Thì đây là cái món quà rất là đơn sơ đối với tôi, hoặc là đối với anh chị em nhiều người bên Úc, hoặc là kể cả những người có của ở tại nước Việt Nam. Nhưng đối với những người Việt tha hương bên mảnh đất Campuchia này, khi mà họ nhận được số quà này, lát nữa anh chị em sẽ nhìn thấy trên nét mặt của họ, họ cảm nhận được cái sự sung sướng và vui mừng đón nhận được cái món quà tình thương của tất cả những người ân nhân đến viếng thăm giáo xứ San John, tức là Thánh Gioan, thuộc thị trấn hoặc là thành phố Siem Reap, thuộc giáo phận Bát Tầm Bon. Và bên tay phải của tôi giới thiệu anh chị em, đây là một người đại diện cho giáo xứ của Thánh Gioan. Thưa bác tên gì? Dạ, tôi xin giới thiệu tên của tôi là Huỳnh Nhân Tư. Dạ. Là một trong những ban hành giáo của nhà thờ Siem Reap hôm nay. Bác Tư là bác Tư. Dạ, Tư. Bác Tư. Dạ. Xin lỗi bác Tư. Bác là một người Việt sinh đẻ lớn lên ở đây, hay là bác đi từ Việt Nam qua đây từ hồi bé? Dạ, tôi đi từ sang Việt Nam sang Campuchia. Dạ, là lúc bác sang qua đây hồi lúc bác bao nhiêu tuổi? Dạ, sang Campuchia lúc 37 tuổi. 37 tuổi. Và mà bác cảm thấy người Việt mình á, nhất là những người giống như bác, không có phải là sanh đẻ đất Campuchia, thì bác qua đây bác sinh sống, bác lập nghiệp, bác cảm thấy người Việt sống bên xứ sở tha hương, quê hương để đằng sau, bao nhiêu tình yêu thương của con người để đằng sau, bác cảm giác như thế nào? Là cái cảm giác của con người là tha hương sống ở xứ người, có một cảm giác rất là say mê và hứng thú trong công việc làm ăn, và đó là một cái tinh thần, đó là một cái sự vật chất và tinh thần còn mạnh mẽ hơn, đó là thờ Thiên Chúa rất đầy đủ trong hàng tuần, hàng ngày là điều thờ Chúa. Đó là cái quy lực của người Công giáo sống trên xứ người, lúc nào họ cũng cố gắng và tìm cuộc sống chính bản họ và đức tin của họ càng mạnh hơn. Thưa bác, là như giáo xứ này, cha biết rằng có cha tới đây dâng lễ bằng tiếng Campuchia, nhưng thỉnh thoảng có cha nào từ Việt Nam tới đây dâng lễ không, ngoài thánh lễ tối hôm nay? Dạ có. Lúc trước thì có rất nhiều phái đoàn đi sang Campuchia để đi du lịch, và sẵn đó cha có ghé nhà thờ Siem Reap để làm lễ bằng tiếng Việt Nam cho người Việt Nam trong Campuchia. Có rất nhiều. Cha cảm giác là những người Việt sống mảnh đất Campuchia này, nhất là những người Việt Công giáo, chắc họ thèm khát có thánh lễ Việt Nam lắm không bác? Đó là một cái điều đối diện nhất mà người Việt Nam chúng ta sống ở Campuchia cần có những thánh lễ bằng tiếng Việt Nam, đó là điều cần nhất. Tôi cũng cảm giác như vậy đó chị em, bởi vì tôi thấy nhiều lúc một cha xứ mà anh chị em biết tất cả các cha xứ trên mảnh đất Campuchia này hoàn toàn hầu hết là các cha truyền giáo hết, tức là bên Mỹ hoặc là bên Pháp, hoặc là hôm nay cha gặp được cha xứ của Thánh Gioan này, nhà thờ Thánh Gioan này là thuộc Indo nữa, đó là một cha xứ nguồn gốc quê quán tại nước Indo. Đó thì chúng ta thấy đó là một cái sự nói là đa văn hóa và nhiều phong tục tập quán sống trộn lẫn với nhau. Đó, và người Việt mình sống cũng phải sống như vậy, và tất cả mọi người Việt tham dự bằng tiếng Campuchia hết, tất cả phụng vụ thánh lễ, các bí tích, tất cả mọi sinh hoạt đều bằng tiếng Campuchia hết, phải không bác? Đó, và cha cũng cảm nghiệm được cái sự khao khát của họ có một thánh lễ Việt Nam, họ cảm thấy rất là vui mừng. Đó, và một cái gì đó làm cho họ gần gũi với quê hương, với dân tộc, với văn hóa của người Việt Nam của chúng ta. Đó, kính thưa chị em rất thân mến, anh chị em nhìn thấy đây là tất cả những chị em
tới đây lãnh được cái số quà này. Và kính thưa bác Tư, ở đây là cái số quà của những người ân nhân cha xin để qua bên Campuchia phát cho những người Việt tại Campuchia. Thì năm nay 2013 là đây là cái địa điểm thứ 7 cha phát, nhưng năm ngoái cha cũng phát 12 địa điểm cho nên bác thấy là đây là địa điểm thứ 19 rồi. Thì bác thấy là cha rất là yêu mến tất cả những con người Việt Nam sống trên mảnh đất Campuchia này. Thì cha mong rằng bác cũng như tất cả anh chị em ở đây không cảm nhận được cái sự lẻ loi, buồn, cô đơn, bởi vì xa xứ lạ quê người, sống một cái đất mảnh đất không phải là quê hương, dân tộc, phong tục tập quán, văn hóa, ngôn ngữ của mình. Thì cha mong rằng bác nói lên cái tiếng nói dùm cho cha là cha rất yêu thương tất cả những người Việt sống tại mảnh đất Campuchia này. Và cái số quà tiền thương này cha xin được và cha muốn đem tới đây để phát cho anh chị em. Và cha tin chắc là số quà này sẽ đi đến những con người bệnh tật hơn bác, những con người bệnh tật, nghèo đói. Và có rất là nhiều anh chị em không được đến đây lãnh quà bởi vì họ nằm trên giường bệnh vân vân, hoặc là họ ở quá xa không lãnh quà được. Nhưng cái số quà này dành cho những người thuộc 40 hộ nghèo trong giáo xứ Thánh Gioan này, và họ cử người đại diện tới đây để lãnh quà với bác. Vậy bác có muốn đôi lời nói gì với tất cả người ân nhân của cha không? Có đôi lời nhắn nhủ cùng tất cả anh chị em đã có tấm lòng bác ái sang Campuchia này có phần quà nhỏ nhỏ đối với một siêu điệp chúng tôi. Thì tôi đại diện cho giáo xứ siêu điệp này cũng là cảm ơn tất cả và xin chúc trong cuộc du lịch này được nhiều may mắn và hoàn hảo. Tuyệt vời. Đồng thời cha cũng phát cho anh chị em kèm theo cái túi gạo, mỗi người một cái ảnh lòng thương xót Chúa như thế này ha. Và bây giờ cha sẽ cùng làm phép trước mặt anh chị em đọc một kinh lạy cha bằng tiếng Việt, một kinh lạy cha bằng tiếng Campuchia, rồi cha sẽ đọc lời nguyện làm phép ảnh, được không anh chị em? Được ha. Nhân danh Cha và Con và Thánh Thần. Amen. Lạy Cha chúng con ở trên trời, chúng con nguyện danh Cha cả sáng, nơi Cha chỉ đến in Cha tiền, nơi đất cũng như trên trời. Xin Cha cho chúng con hôm nay lương thực hàng ngày, và tha nợ chúng con như chúng con cũng tha nợ con nợ chúng con. Xin chớ để chúng con sa trước cám dỗ, nhưng cứu chúng con cho khỏi sự dữ. Amen. Ơn phù trợ chúng con ở nơi danh Chúa là đấng tạo thành trời đất. Chúa ở cùng anh chị em. Chúng ta hãy dâng lời cầu nguyện. Lạy Thiên Chúa là Cha toàn năng, xin Chúa làm phép và thanh hóa những ảnh tượng này trở thành ảnh tượng thánh cho chúng con sử dụng cho nên. Và xin Chúa chúc lành cho những người sử dụng ảnh tượng này luôn luôn cảm nghiệm được nhiều tình yêu của Thiên Chúa và lòng thương xót của người. Chúng con cầu xin nhờ Đức Kitô Chúa chúng con. Amen. Rồi, giờ đây cha sẽ lần lượt ban hành giáo dẫn cha đến từng cái túi gạo của chị em và cho cha biết được tên hoàn cảnh của mọi người, nếu được càng tốt, rồi cha sẽ phát ảnh lòng thương xót cho anh chị em. Cô Mưa là người sinh đẻ ở đây hả? Con ở dưới Đồng Tiến. Đồng Tiến. Hôm nay 20 mấy năm. 20 mấy năm rồi. Rồi cảm giác của chị sống trên mảnh đất Campuchia này như thế nào? Vui hay là buồn? Rồi nhớ Việt Nam không? Nhớ Việt Nam lắm không? Rồi hôm nay nhận được cái số quà này có vui không? Rồi bây giờ chị muốn nhận được số quà này, chị đi về gấp phải không? Dạ. Ok rồi. Rồi xin Chúa chúc lành cho chị ha. Cảm ơn cha. Rồi. Chạy của từng người rách túi rách chịu á. Là người Miên rất là nghèo khổ, sống chung với lại những người Việt bên đất Campuchia này, và bà cũng được cái số quà này và bà rất là tin tưởng vào Chúa. Anh chị em biết tất cả những người Miên, tất cả những người Thái Lan và những người bên Lào hoàn toàn đạo chính là đạo Phật giáo, nhưng được có một số người được ơn rất là đặc biệt, chẳng hạn giống như bà này, bà cảm nhận được ơn Chúa và bà đang có cái lòng khao khát và hy vọng một ngày đó bà cũng sẽ trở thành người công giáo của Chúa. Okay. Rồi tặng bà ha. Rồi cảm ơn ha. Rồi vui lên ha. Rồi tuyệt vời. Bán về trai hả? Về trai. Chị là người Việt hả? Và xin đẻ đây là xin đẻ tại Việt Nam. Xin đẻ Việt Nam. Rồi chị làm nghề về trai ở mảnh đất Campuchia này, chị thấy làm ăn dễ dàng không? Được hả?
anh chị em ơi, cái điều mà tôi cảm thấy được cái niềm vui của những người Việt sinh đẻ lớn lên Campuchia, hay là người Việt đi qua Campuchia đi làm ăn kinh tế và sinh sống bên này, anh chị em biết là phần đông họ không có cơ hội trở về Việt Nam bởi vì họ không có hộ khẩu ở tại Việt Nam không chú. Đó. Cho nên khi mà họ nhập vào cái cuộc sống mới, họ có vẻ hội nhập rất là nhanh lẹ bởi vì mưu sinh mà anh chị em. Đó, anh chị em thấy không? Vui không? Rất là vui. Okay. Rồi, xin chú chúc lành cho con. Đây là hợp tác. Rồi. Rồi. Rồi, chúc chị vui vẻ ha. Rồi hôm nay cha tặng quà thấy sao? Ở đây chị thường nhận được nhiều quà của những người tới khác không? Ít có lắm hả? Chị thấy, anh chị em thấy không? Chị này nói là ít có mà tức là hiếm có phải không? Hiếm có những ai tới đây phát gạo. Chị nghĩ tại sao vậy? Thứ nhất là xa phải không? Thứ nhất là xa. Rồi thứ hai, chị nghĩ ít có người Việt Nam qua bên này phát gạo cho những người thuộc giáo xứ của mình, phải không? Anh chị thấy không? Rất là dễ thương. Cảm ơn chị ha. Con cũng sai ra. Anh chị em thấy ban Hồi giáo đang đọc tên từng người và tự đúng là túi quà của những người tới đây lãnh hay là không anh chị em? Rồi hôm nay con vui không? Con tên gì? Kim. Sao biết nói tiếng Việt giỏi rồi? Việc làm ở trong tiên giỏi. Vậy hả? Anh chị em thấy hay không? Những đứa trẻ như thế này, người Việt cha tưởng đó là không biết nói tiếng Việt chứ. Vậy là chị là người sinh đẻ đây hả? Rồi cha mẹ chị sinh đẻ đây hay là ở Việt Nam? Anh chị em thấy không? Chị này là chị bao nhiêu tuổi rồi? Chị 43 tuổi rồi mà cha mẹ vẫn sinh đẻ ở đất Campuchia này. Anh chị em thấy không? Tức là còn ông ba là người Việt Nam không? Ông bà nội ngoại á là người Việt Nam qua bên đây, rồi ba mẹ của chị sinh đẻ đây, rồi chị sinh đẻ đây, bây giờ con đứa là sinh đẻ đây, tức là 4 thế hệ rồi đó không? Ở Campuchia. Giỏi quá. Rồi chị có mấy đứa con? 6 đứa hả? Còn đẻ nữa không? Nghĩ đẻ rồi 6 đứa anh chị em. Rồi. Bé Thiên vui không? Hôm nay nhận được quà như thế này con cảm thấy tất cả mọi người trong giáo xứ Thánh Gioan này cái cảm giác của họ như thế nào? Cảm giác mừng vui. Tại sao mừng vui? Mình được dự lễ bằng tiếng Việt Nam và được lãnh quà của người Việt Nam nữa. Và cái số quà này là của nhiều người Việt Nam khắp mọi nơi cha xin được, thì cho nên cha đến phát cho tất cả mọi người trong giáo xứ. Thì nói lên cái tiếng nói cho con và tất cả mọi người giáo xứ biết được rằng cái tình yêu của tất cả mọi người khắp mọi nơi mà cha xin được cái số tiền này là họ rất là thương yêu những người Việt tại đất Campuchia. Đó, cho nên tất cả anh chị em không phải là người lẻ loi đâu em. Rồi cố lên em. Ok, cảm ơn chị. Anh làm nghề gì sinh sống ở đây? Đóng phở bán. Rồi anh có bao nhiêu đứa con? 5 đứa con. Anh chị em 5 đứa con. Bé Nguyên này gia đình là người Phật giáo chị em, người Việt và Phật giáo đó, và ban Hồi giáo cho cha biết là rất là nghèo đó, rất là nghèo. Cảm ơn con em, con vui không? Người Campuchia hả? Biết nói tiếng Việt không? Nghe được đó, được. Rồi con vui không? Gật đầu đi. Gật cái đầu không? Rồi cảm ơn con. Người Việt người Campuchia ở với người Việt, người Campuchia ở với người Việt, hay quá. Chào anh khỏe không? Rồi anh qua bên này lâu chưa hay là để ở đây? Để Việt Nam. Anh qua đây bao lâu rồi? 10 mấy năm rồi. Rồi hôm nay con nghĩ là cha tới phát gạo đột xuất như vậy đó, giáo dân ở đây nghĩ như thế nào? Họ vui không? Con nghĩ là tại sao họ vui? Họ nhận được phần quà của cha và cũng là của bao nhiêu con người đằng sau của cha nữa ha. Dĩ nhiên tất cả mọi người rất là yêu mến những con người Việt Nam sống trên mảnh đất Campuchia này.
cha biết tất cả mọi người phải vất vả làm ăn kinh tế, rồi mưu sinh bên xứ sở quê người, không phải là văn hóa, phong tục tập quán, rồi không phải là màu da sắc tộc của mình nữa, thấy không? Thì cha hiểu được cái phần đó. Nhưng cha muốn tất cả mọi người anh em cứ cố gắng vươn lên. Thiên Chúa không bỏ rơi anh chị em, kể bản thân của cha cũng không bỏ rơi anh chị em. Và lần này là lần thứ 19 cha phát gạo tại đất Campuchia trong vòng 1 năm rồi đó. Đó, chứng tỏ là cha rất là thương những người Việt tại đất Campuchia, phải không? Ok, rồi, cảm ơn anh. Rồi chào chú. Rồi chú là người sinh đẻ đây là bên đất Việt Nam. Rồi bao nhiêu tuổi rồi? 46 tuổi rồi chị em, mà sinh đẻ và lớn lên tại đất Campuchia này. Vậy là ba mẹ của chú là của anh ở đâu? Ở Phnom Penh. Cho anh chị em phải cầu nguyện nhiều cho những con người Việt Nam còn gặp rất nhiều sóng gió trong gai, sống như một cái môi trường văn hóa, phong tục tập quán, ngôn ngữ đều khác nhau, màu da, sắc tộc, kể cả tôn giáo cũng khác nữa. Cho nên anh chị em phải cầu nguyện cho họ nhiều để những con người Việt Nam họ giữ được cái niềm tin của họ là người Công giáo sống trên mảnh đất xứ sở quê người này. Rồi cầu chúc cho chú và gia đình vui vẻ ha. Dạ. Rồi chào con. Đây cũng là một người tôn giáo, bạn là người Phật giáo, anh chị em, nhưng đều thuộc hộ nghèo trong giáo xứ Thánh Doan này, không chú? Chào anh. Anh là người Việt sinh đẻ đây hả? Ở Việt Nam. Rồi anh qua đây lâu chưa? Bao nhiêu năm rồi anh? Từ 84 đến giờ. Rồi anh sống đây thấy vui hay là buồn? Lúc vui lúc buồn. Cái nào vui nhất anh coi thử. Lý do vui? Là có tiền chứ có tiền buồn. Rồi có tiền thì vui. Mà anh nghĩ ở đây dễ có tiền hơn Việt Nam không? Dễ là tụi mình biết Việt Nam. Đúng rồi. Rồi lâu quá quên phải không? Rồi buồn. Buồn tại sao buồn? Buồn tiền chứ nợ là buồn. Tức là buồn. Vậy là nợ nhiều lắm phải không? Hôm nay tới đi xin gạo, đừng có bán để trả nợ ăn. Không. Rồi chào anh, khỏe không anh? Rồi anh là người sinh sống ở đây hay là ở Việt Nam đi qua đây? Sinh sống ở đây Lâu rồi hả? Rồi anh thấy cuộc sống người Việt sống bên xứ sở như thế này thấy sao? dạ. Rồi, thôi cha hôm nay rất là vui ha. Đến đây phát quà cho anh chị em. Cha biết là của ít lòng nhiều ha. Nhưng nhận đây cái tấm lòng chia sẻ cho nhau ha. Chứ cha muốn làm được nhiều thứ lắm, mà điều cha không biết đến tay từng người, từng gia đình được bao nhiêu phần quà này, không biết có vui hay là buồn á. Mừng lắm rồi hả? Anh thật lòng nói như vậy luôn phải không? Nếu anh thật lòng nói như vậy cha rất là vui. Thật sự nhiều lúc cha muốn làm được nhiều thứ nhiều hơn nữa, nhưng thật sự là của ít mà lòng nhiều ha. Rồi cảm ơn anh nhiều lắm. Rồi. Khỏe không? Rồi. Con tên gì? Anh hả? Rồi con ở đây lâu chưa? Từ nhỏ tới lớn. Rồi có tiêu. Rồi xin đẻ đâu? Xin đẻ đất miền này luôn. Cố gắng lên ha. Anh chị em thấy khi mà những cái số người Việt Nam lãnh nhận được cái số quà này với cái ảnh lòng thương xót Chúa, họ có vẻ rất là xúc động đến chị em đó. Cho nên tôi hết lòng cảm ơn chị em rất là nhiều đã tin tưởng tôi, và tôi đã mang số quà này đến tận tay tận nơi cho họ. Và anh chị em biết đây là thành phố Siem Reap, đó là cách thành phố Phnom Penh của nước Campuchia khoảng chừng gần 300 cây số mà chú, 315 cây số, 315 cây số anh chị em đó, chứ không phải là gần. Vừa rồi tôi đi Cỏ Công là nếu mà tôi đi từ Phnom Penh lên Cỏ Công là gần tới 300 cây số đó, mà bây giờ tôi đến của thị trấn thành phố Siem Reap này là đúng là 315 cây số anh chị em thấy không đó, chứ không phải là một cái đoạn đường gần đâu đó. Cho nên cái số quà của anh chị em tôi rất vui vẻ, và tôi không ngại để đến vùng sâu vùng xa đưa những cái số quà này tận lòng vòng tay của những anh chị em Việt Nam ở nơi xứ lạ quê người này, mà đất Campuchia này. Xin rất lòng cảm ơn chị em. Rồi anh chị em rất là mến, cha biết trời đã tối rồi và cha cảm ơn anh chị em nhận tài với cha cho đến giây phút này. Thì cha đã phát cho anh chị em tại giáo xứ Thánh Doan này 40 phần quà. Thì
Mong rằng anh chị em nhận đây với một cái tấm lòng sâu xa của cha và những người ân nhân của cha, góp gió làm bão, chia sẻ cho nhiều thành phố, nhiều thành phố khác nhau, nhiều địa điểm khác nhau. Cho nên anh chị em thông cảm cho cha hen, đừng có buồn cha hen. Đây là của ít lòng nhiều, mà trái tim to hay trái tim của cha to lắm. Cha muốn đi nát hết tất cả mảnh đất của những con người Việt Nam, dù ở chỗ đó 5-6 người cũng được đó. Cha sẽ đi thăm hết tất cả mọi nơi tại mảnh đất Campuchia này nếu có người Việt Nam. Cho nên cha cầu chúc cho anh chị em ở lại đây, ở lại quê hương mà không phải là của anh chị em, để anh chị em có cơ hội để làm chứng lòng thương xót của Chúa mà anh chị em đang cầm trên tay, để làm chứng cho Chúa, rao giảng tin mừng cho những người chưa biết Chúa. Cha biết anh chị em gặp rất là nhiều khó khăn, sống vì khác ngôn ngữ, sống vì khác phong tục tập quán, khác giữa những con người không phải là người Công giáo xung quanh của chúng ta. Nhưng anh chị em là một con người tuyệt vời đối với cha, bởi vì anh chị em dám sống ở xứ sở này và anh chị em dám hội nhập vào đời sống của họ, rồi anh chị em dám yêu mến những con người Campuchia, rồi yêu mến những con người bệnh tật khác nữa. Cha cảm thấy rất là xúc động và cha cầu chúc anh chị em sức khỏe, bình an, gia đình thật hạnh phúc và nhiều ơn Chúa. Và cha luôn sẽ dâng lễ cầu nguyện cho anh chị em nhiều. Và anh chị em đừng có lo, đằng sau cha rất là có nhiều con người yêu mến anh chị em, họ rất là khao khát đến anh chị em. Và cha mong rằng họ nhìn qua cái lòng kính này, và họ sẽ đến thăm anh chị em, họ không cần qua cha nữa. Và cha mong rằng nhiều người sẽ đến đây và giúp đỡ anh chị em nhiều hơn. Đó là cái mục đích chính mà ngày hôm nay cha đi lần đầu tiên đến anh chị em, để cha mong rằng nhiều người đến sau cha sẽ tiếp tục sẽ chia cơm, sẽ áo cho anh chị em. Anh chị em đồng ý không? Vậy anh chị em vui không?